Rồi qua rồi. Nguồn nè, quật nè, hai cái này phải bật cùng một lúc. Đây là nguồn của đát này, đây là nguồn của hàn túi này, cách chỉnh này, sát nè, hôm qua này, đây là nháy hàng đơn vị này, nháy hàng chục này, nháy hàng trăm này, chỉnh lên 160, tăng chiếu dây chứ không thì mình cũng tăng lên tầm vào xuống, còn bấm sát lần nữa là ok. Còn đây là tốc độ băng tải nhanh hay chậm, cái này là khoảng cách của đát, ví dụ muốn in chỗ này, in chỗ này, in chỗ này do cái này, nhiệt của đát thì mặc định giá 100 là được rồi, còn đây là chỉnh khoảng cách. Cái này là đầu băng, cái đống đen là đầu băng của này, còn cái này là mực. Nới lỏng ra là mực sẽ đậm, ship vào á sẽ đây, sẽ nhạt lại. Giờ tờ nơi che máy qua đó.